Xin chào tất cả các bạn nha. Thì các bạn cũng đã, tất cả mọi người thì ai cũng đã biết là bây giờ Úc và Việt Nam đã chính thức ký kết song phương cho cái chương trình visa nông nghiệp. Và cái điều mà quan trọng là hiện tại Việt Nam là một cái quốc gia đầu tiên sẽ à, đưa người lao động qua bên Úc làm việc cho cái chương trình visa nông nghiệp này. Thì các bạn cũng đã thấy rất nhiều cái trang báo đã nói về quốc gia Việt Nam, và họ sẽ tuyển dụng những người công nhân ở Việt Nam qua làm việc. Và hầu hết thì tất cả những nhà tuyển dụng đang gấp rút để mà làm hoàn thiện những cái hồ sơ. Thứ nhất là với chính phủ Úc. Thứ hai, chính phủ Úc sẽ có một cái bảng danh sách cập nhật chi tiết những nhà tuyển dụng với cái chương trình visa nông nghiệp này. Sau khi chính phủ Úc đã có một cái bảng danh sách hoàn chỉnh thì chính phủ Úc sẽ công bố cái bảng danh sách đó, cũng giống như là chương trình PALM cũng đã có một cái bảng danh sách được công bố dành cho một cái chương trình PALM với 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Thì cái visa nông nghiệp này cũng vậy, cũng sẽ có một cái danh sách công bố những người chủ được chính phủ Úc chấp thuận và được đăng công khai trên một cái trang web khi mà chính phủ Úc đã có và sẽ công bố. Thì lúc đó chúng ta sẽ biết được tất cả những cái người chủ nào sẽ được đi về 10 quốc gia ASEAN tuyển người, và quốc gia đầu tiên đó là Việt Nam. Thì chúng ta chỉ nghĩ là bây giờ khi mà có được cái danh sách đó thì những người chủ sẽ cấp tốc tuyển người tại Việt Nam. Bởi vì thực sự hiện tại thì mình xem tin tức thì có nhiều người chủ đang rất là muốn tuyển lao động từ Việt Nam. Thì những thông tin mình xem thì đây là những cái công ty của người Úc. Mình chưa thấy bất cứ một cái công ty nào của người Việt để mà nói lên là sẽ tuyển lao động cả. Hiện tại thì chỉ thấy những cái công ty của những người Úc thôi. Và các bạn biết rằng là những người chủ được approve trong cái chương trình PALM cũng sẽ được phép tuyển người từ cái chương trình visa nông nghiệp luôn. Nhưng mà mình để mà chính thức biết được thì chúng ta phải đợi một cái trang web khi chính phủ Úc công bố những người chủ được chính phủ Úc chấp thuận sẽ nằm trong cái danh sách đó. Thực sự thì các bạn biết được rằng là Úc đã ký kết với Việt Nam với cái bản ghi nhớ. Ở đây là một cái thuật ngữ, bởi vì mình thấy có một bạn hỏi rằng là đây là một cái bản ghi nhớ chứ không phải là ký kết song phương cho cái chương trình visa nông nghiệp. Cái này thì thực sự không phải như vậy, bởi vì theo một cái cách nói giống như là khi mà cái chương trình visa nông nghiệp này có những cái điều kiện dành cho 10 quốc gia ASEAN, và có những cái điều mà chính phủ Úc sẽ hỗ trợ cho người lao động qua đây làm việc, thì có những cái điều nó nằm trong cái bản ký kết song phương. Khi mà Úc nói chuyện Việt Nam là hai bên nói chuyện đàm phán song phương cho cái chương trình visa nông nghiệp này, thì trong cuộc nói chuyện đó thì tất cả những cái chi tiết nó nằm trong cái văn bản, và hai bên đã đồng ý mọi cái chi tiết đó rồi thì sẽ ký vô trong cái bản đó, thì mình gọi là cái bản ghi nhớ. Ghi nhớ ở đây là ghi nhớ tất cả những cái điều kiện của Úc cũng như là Việt Nam. Cho nên mình nói một cái điều cho dễ hiểu, đó là ký kết song phương. Song phương là do sự thỏa thuận của hai quốc gia. Thì khi mà đã thỏa thuận xong rồi thì ký kết vô một cái bản ghi nhớ. Ghi nhớ là những cái điều mà trong cái bản đàm phán song phương này có những cái điều kiện nằm trong cái văn bản đó, thì mình gọi là ký kết ghi nhớ. Cho nên là để các bạn hiểu rõ là Úc và Việt Nam đã chính thức ký kết song phương cho cái chương trình visa nông nghiệp này, với những cái điều kiện trong cái văn bản phải được ghi nhớ.
Đó là như vậy thì các bạn sẽ hiểu hơn ha. Rồi, bây giờ tất cả mọi người ai cũng rất là vui mừng khi mà biết Việt Nam mình là một cái quốc gia mà im im lặng lặng, không nói năng gì cả, đùng một phát rất là bất ngờ. Bản thân mình thì mình cũng rất là bất ngờ mà cũng rất là vui mừng khi mà Việt Nam đã chính thức ký kết song phương này rồi. Bởi vì cái việc ký kết song phương này là một cái cánh cửa mở ra để cho các bạn bước qua, đi qua đến Úc làm việc. Bởi vì khi chưa ký kết, chưa có đồng thuận thì cánh cửa nó vẫn chưa mở. Và bây giờ cánh cửa mở rồi, chỉ còn có một điều thôi là các bạn đáp ứng được mọi cái yêu cầu của chính phủ Úc mong muốn một người công dân qua đây làm việc, thì các bạn sẽ bước qua được cánh cửa này. Những cái yêu cầu mà chính phủ muốn là gì? Thứ nhất, các bạn từ 21 tuổi trở lên, điều đó các bạn biết rồi. Thứ hai, các bạn phải có điểm tiếng Anh IELTS từ 4.0 trở lên. Bên cạnh đó thì những cái bằng tiếng Anh khác thì mình đã có chia sẻ các bạn trong một cái video clip nói về cái tiếng Anh căn bản mà chính phủ Úc yêu cầu, có những cái bằng cấp tương đương. Thì nếu như các bạn nào chưa xem cái video đó, mình sẽ để lại cái video đó trên này để mà các bạn có thể xem lại là những cái bằng tiếng Anh đó của mình có phù hợp với cái yêu cầu của chính phủ Úc hay không, để các bạn so sánh cái bằng cấp của mình ha. Rồi, thứ ba là các bạn phải có một cái người chủ được chính phủ Úc chấp thuận bảo lãnh các bạn. Thứ tư, khi các bạn được chủ người Úc bên đây bảo lãnh các bạn rồi thì các bạn khám sức khỏe thì các bạn phải được một cái sức khỏe tốt, không bị bệnh truyền nhiễm. Và thứ năm, các bạn không có bất cứ một cái tiền án tiền sự nào cả. Thứ sáu, các bạn chưa bao giờ bị hủy visa mà Úc từ chối visa các bạn lần nào. Và điều cuối cùng là các bạn phải có kinh nghiệm. Nếu như các bạn không có kinh nghiệm thì các bạn sẽ phải đáp ứng vô cái kỹ năng mà Úc muốn các bạn phải có. Kỹ năng của Úc bao gồm có 5 cái kỹ năng sẽ được đánh giá để tuyển dụng các bạn. Trên cái bảng kỹ năng của Úc công bố thì trong cái dòng chương trình visa nông nghiệp này có ba luồng. Thứ nhất là lao động tay nghề cao, trung và thấp. Thì sẽ ba cái dòng này thì sẽ ba cái cấp bậc lao động này thì sẽ tương ứng với cái kỹ năng từ 1 cho đến 5 của Úc. Đó là những kỹ năng mà chính phủ Úc yêu cầu. Ngoài những cái điều mà các bạn tham gia chương trình thì chính phủ Úc cũng sẽ xét cái kỹ năng của các bạn xem có phù hợp với cái tương ứng với cái bảng kỹ năng của chính phủ Úc yêu cầu hay không. Trong một cái bản công bố chính thức của chính phủ Úc vào ngày 7 tháng 3 có đăng một cái dòng là các bạn phải đáp ứng được kỹ năng nếu có liên quan. Nếu có liên quan ở đây là gì? Có nghĩa là khi các bạn được một người chủ Úc tuyển chọn với một cái vị trí nào đó trong cái công việc của người chủ thì các bạn phải có những cái kỹ năng đó tương ứng với từ 1 cho đến 5 cấp độ kỹ năng của Úc. Mình ví dụ cho các bạn dễ hiểu. Thí dụ như bây giờ người chủ đi về Việt Nam tuyển một kỹ sư nông nghiệp. Sau khi họ đã có được cái người này rồi, tuyển được một người, họ gọi người đó đến phỏng vấn. Và người này sẽ có những cái bằng cấp liên quan đến nông nghiệp. Thứ nhất, thứ hai là phải có cái thời gian 5 năm làm việc về vấn đề kỹ sư nông nghiệp. Thứ ba là phải có cái trình độ tiếng Anh tương ứng. Thứ tư là các bạn phải hiểu rõ hết tất cả những cái công việc mà các bạn đang làm, đó là nông nghiệp. Cho nên nó sẽ tương ứng với kỹ năng của chính phủ Úc yêu cầu để đáp ứng vô trong cái mục của chính phủ. Rồi, nếu như trường hợp
những người chủ đi về tuyển các bạn là tuyển về cái vấn đề là chỉ là hái trái cây hoặc cắt rau thôi, công việc bình thường thôi, thì nó sẽ tương ứng với cái kỹ năng nào trong cái bảng kỹ năng từ 1 cho đến 5, chứ không phải là người chủ đi về tuyển các bạn thì sẽ không có tuyển một người mà sẽ không áp dụng vào trong cái bảng kỹ năng này đâu, phải có áp dụng vào bảng kỹ năng này. Ở đây á, là các bạn phải nhớ cái chữ là nếu có yêu cầu. Trong cái hiện tại bây giờ, những người chủ đi qua tuyển các bạn là đi tuyển những người có kỹ năng thấp, bởi vì kỹ năng thấp nó sẽ tương ứng với cái kỹ năng nào trong cái bảng kỹ năng từ 1 đến 5. Mình cũng sẽ chia sẻ các bạn những cái kỹ năng mà chính phủ Úc yêu cầu từ 1 đến 5 để các bạn hiểu rõ là mình sẽ tương ứng với cái kỹ năng nào với cái chính phủ yêu cầu. Trên trang Anzetco có đăng cái bảng các cấp độ kỹ năng Anzetco mà chính phủ Úc yêu cầu. 5 cấp độ kỹ năng Anzetco được xác định dựa trên giáo dục và đào tạo chính thức, kinh nghiệm trước đây và đào tạo tại chỗ. Việc xác định ranh giới giữa các cấp độ kỹ năng dựa trên các định nghĩa sau. Kỹ năng cấp 1. Các ngành nghề bậc kỹ năng 1 có trình độ kỹ năng tương ứng với trình độ cử nhân trở lên, ít nhất 5 năm kinh nghiệm có liên quan, có thể thay thế cho bằng cấp chính thức. Trong một số trường hợp, kinh nghiệm liên quan và hoặc đào tạo tại chỗ có thể được yêu cầu ngoài bằng cấp chính thức. Kỹ năng cấp 2. Các nghề nghiệp ở cấp độ kỹ năng 2 có cấp độ kỹ năng tương xứng với một trong những điều sau. Bằng đăng ký NZ hoặc bằng cao đẳng IQF, chứng chỉ hoặc chứng chỉ nâng cao. Ít nhất 3 năm kinh nghiệm có liên quan có thể thay thế cho các bằng cấp chính thức được liệt kê ở trên. Trong một số trường hợp, kinh nghiệm liên quan và hoặc đào tạo tại chỗ có thể được yêu cầu ngoài bằng cấp chính thức. Kỹ năng cấp 3. Các nghề nghiệp ở cấp độ kỹ năng 3 có trình độ kỹ năng tương xứng với một trong những điều sau. Chứng chỉ cấp 4 của đăng ký NZ, chứng chỉ AQF 4 hoặc chứng chỉ AQF 3 bao gồm ít nhất 2 năm đào tạo tại chỗ. Ít nhất 3 năm kinh nghiệm có liên quan có thể thay thế cho các bằng cấp chính thức được liệt kê ở trên. Trong một số trường hợp, kinh nghiệm liên quan và hoặc đào tạo tại chỗ có thể được yêu cầu ngoài bằng cấp chính thức. Kỹ năng cấp 4. Các nghề nghiệp ở cấp độ kỹ năng 4 có cấp độ kỹ năng tương xứng với một trong những điều sau. Bằng cấp 2 hoặc 3 của đăng ký NZ hoặc chứng chỉ AQF 2 hoặc 3. Ít nhất 1 năm kinh nghiệm có liên quan có thể thay thế cho các bằng cấp chính thức được liệt kê ở trên. Trong một số trường hợp, kinh nghiệm có liên quan có thể được yêu cầu ngoài bằng cấp chính thức. Kỹ năng cấp 5. Các nghề nghiệp ở cấp độ kỹ năng 5 có trình độ kỹ năng tương ứng với một trong những điều sau. Chứng chỉ cấp 1 của đăng ký NZ, chứng chỉ AQF 1 hoặc giáo dục trung học cơ sở bắt buộc. Đối với một số nghề, một thời gian ngắn đào tạo tại chỗ có thể được yêu cầu bổ sung hoặc thay thế cho bằng cấp chính thức. Trong một số trường hợp, có thể không yêu cầu bằng cấp chính thức hoặc đào tạo tại chỗ. Thì các bạn cũng vừa thấy là kỹ năng cấp 5 là một cái kỹ năng không đòi hỏi một cái trình độ nào cao. Bây giờ các bạn bỏ qua cái phần chứng chỉ của NZ hoặc chứng chỉ AQF1, bởi vì đó là những cái chứng chỉ của nước Úc. Nhưng mà ở đây các bạn nên nhớ một câu là phải tương xứng với một trong những điều sau. Một trong những điều sau, chứ không phải là 3 điều. Trong cái phần kỹ năng cấp 5 là các bạn phải có giáo dục trung học cơ sở, đó là điều bắt buộc. Bây giờ các bạn nói là giáo trung học cơ sở có nghĩa là từ lớp 10 hay lớp 12 gì đó, lớp 12 hay lớp 10 gì đó, trung học. Thì các bạn biết trung học là lớp mấy rồi ở Việt Nam rồi, mình cũng không nhớ là bao nhiêu, nhưng mà đại khái là lớp 10, mình nhớ là vậy. Thì đó là cái điều kiện bắt buộc trong cái phần kỹ năng này. Rồi, đó là cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai trong cái phần kỹ năng cấp 5 là các bạn
Có nghĩa là có một số sẽ được đào tạo tại chỗ, có nghĩa là các bạn đi học một cái nơi làm việc về nông nghiệp, hoặc có một cái bằng cấp chính thức về cái phần công nghiệp đó. Nếu như các bạn không có điều đó thì ở đây có một cái câu cuối cùng trong cái phần kỹ năng số 5, đó là trong một số trường hợp có thể không yêu cầu bằng cấp chính thức hoặc đào tạo tại chỗ. Bởi vì cái trường hợp của một người đi qua làm việc với kỹ năng thấp là gì? Thí dụ các bạn đi qua đây hái một cái trái xoài, vụ mùa này hái trái xoài, vụ mùa sau là hái dâu. Khi mà hái xoài hái dâu thì không cần phải một cái kỹ năng cao siêu giống như những người có trình độ. Cho nên là các bạn làm hái theo mùa, theo một cái thời vụ, thì các bạn đi làm trong cái nhóm làm là nhóm làm 9 tháng. Còn những người mà trong cái nhóm làm từ 1 cho đến 4 năm thì mình nghĩ đó là những người trong một cái nhóm kỹ năng cao. Bởi vì nước Úc sẽ tuyển là thấp, trung và cao. Cho nên là ban đầu là sẽ tuyển những người có kỹ năng thấp để mà qua bên Úc phụ giúp những người chủ thu hoạch vụ mùa. Thu hoạch vụ mùa có nghĩa là tới một cái mùa xoài thì phải cần có người hái, gọi là thu hoạch vụ mùa. Hoặc tới mùa dâu các bạn phải cần các bạn tới hái trái dâu, hoặc tới mùa cherry thì cần các bạn tới hái cherry. Chỉ đơn giản là các bạn hái trái cây, đại khái là vậy. Thì một số trường hợp không yêu cầu bằng cấp cũng như là đào tạo tại chỗ, đó là cái kỹ năng cấp 5. Thì mình cũng mong rằng tất cả các bạn sẽ được áp dụng vô trong cái kỹ năng cấp 5, bởi vì sẽ không đòi hỏi những cái bằng cấp so với những kỹ năng cấp 4, cấp 3, cấp 2 và cấp 1, để các bạn có đủ điều kiện cũng như thuận lợi để xin được cái visa nông nghiệp này. Các bạn biết là năm đầu tiên chỉ có 1.000 người lấy được cái visa nông nghiệp này thôi. Bây giờ chúng ta cứ nói là bây giờ từ tháng 5 đi, bắt đầu tháng 4 đi cho dễ hiểu. Rồi tháng 4 các bạn đi qua là tháng 5. Rồi Úc bắt đầu tuyển lao động là từ tháng 5 của Việt Nam. Từ tháng 5 năm 22 đến năm 23 là trong vòng 1 năm các bạn chỉ có 1.000 người đi qua đây làm việc thôi. Trong cái video trước gần đây nhất mình có chia sẻ các bạn là các bạn hãy nên tìm hiểu vấn đề nông nghiệp ngay từ bây giờ. Vậy thì bây giờ là cái thời gian mà các bạn nên tìm hiểu vấn đề nông nghiệp. Những người trẻ tuổi nếu mà nói về tiếng Anh giỏi hay là bằng cấp hay là cái gì đó họ có hết. Người trẻ tuổi Việt Nam họ có hết. Nhưng mà nếu mà nói về kinh nghiệm ở nông nghiệp thì chưa chắc người nào cũng có. 100 người, ví dụ 100 người ở Việt Nam, tuổi trẻ thôi nha, tuổi trung niên thôi, ở Việt Nam, nếu nói bằng cấp tiếng Anh, sức khỏe tốt, cái gì cũng có cả. Cái gì cũng có cả. Nhưng mà nếu 100 người đó hỏi họ tiếng Anh hết, họ có hết. Họ sức khỏe hết, họ có hết. Hỏi họ bằng cấp, họ có hết. Nhưng mà hỏi về kinh nghiệm làm nông nghiệp thì thật sự không có được bao nhiêu người để mà có kinh nghiệm làm nông nghiệp. Nếu có kinh nghiệm nông nghiệp thì chỉ những người lớn tuổi họ mới có kinh nghiệm về nông nghiệp, hoặc những người trẻ tuổi nào học về cái ngành nông nghiệp ở Việt Nam, nông lâm ở Việt Nam thì họ mới có những cái kinh nghiệm. Bây giờ nếu mà nói tuyển người từ 40 tuổi trở lên kinh nghiệm thì những người đó họ có đi, ví dụ họ có đi. Nhưng mà nói về tiếng Anh thì lúc này moi ra những cái người mà 40 mấy tuổi bây giờ để mà có tiếng Anh thì rất là khó. Rất là khó. Ví dụ bây giờ kiếm về tuyển 310 người thì bất quá chỉ được 5 người có tiếng Anh với độ tuổi từ 40 trở lên. Kinh nghiệm thì họ có, nhưng mà tiếng Anh đó là một cái rào cản. Cho nên là để học một cái tiếng Anh mà để đáp ứng cái chương trình này thì 4 chấm so với tuổi trẻ thì nó là một cái gì đó không có quá khó. Nhưng mà so với người lớn tuổi thì đó là một cái gì cực kỳ khó. Cho nên được cái này lại mất cái kia. Vấn đề ở đây là những người chủ họ cần những người như thế nào để mà họ nhìn trên cái hồ sơ họ chọn các bạn.
không có người chủ nào giống người nào cả. Mỗi người chủ đều có một cái nhu cầu khác nhau. Chính vì vậy thì mình không biết được những người chủ đó là sẽ đi về tuyển các bạn theo cái xu hướng như thế nào, cái đó mình không biết. Nhưng mà một mục tiêu duy nhất là các bạn qua làm nông nghiệp. Nhưng mà cái nhu cầu của những người chủ thì hoàn toàn khác nhau. Thì hôm nay á, cái quan trọng chính trong cái video clip này là mình muốn chia sẻ các bạn về cái kỹ năng từ 1 cho đến 5 của chính phủ Úc yêu cầu. Thì các bạn xem trên cái bảng kỹ năng này, các bạn sẽ áp dụng và biết được mình đang nằm ở kỹ năng nào. Bởi vì thí dụ như bây giờ các bạn không có bằng cấp gì hết, các bạn có bằng tiếng Anh thôi, thì các bạn biết được là mình đang ở cái kỹ năng số 5. Và khi mà mình nộp hồ sơ vô thì những người chủ, những người nào mà cần những người có kinh nghiệm, có tiếng Anh, lớn tuổi, mà họ sẽ bóc những cái người có kinh nghiệm. Thí dụ vậy, khi mà họ về cái đợt đầu tiên, họ sẽ bóc những cái người nào có kinh nghiệm, hoặc những người chủ nào thôi không cần kinh nghiệm đâu, chỉ cần sức khỏe tốt là được rồi, qua đây làm là ok. Thì đó là tùy theo những cái người chủ họ chọn các bạn như thế nào. Và mình biết được mình đang nằm trong cái kỹ năng số mấy của Úc. Bởi vì thí dụ như những bạn nào mà mình biết mình đang ở kỹ năng số 5 thì cái mức độ để được mà cạnh tranh với những bạn khác sẽ chỉ có một thôi. Còn những bạn nào nằm trong cái kỹ năng mà cao hơn một chút thì cái mức độ của cạnh tranh của các bạn sẽ cao hơn những người khác. Thì đó là cái quan trọng chính của video clip này. Mình muốn chia sẻ các bạn là cái bảng kỹ năng mà Úc yêu cầu của các bạn. Cho nên đó là vấn đề mình được người chủ chọn hay không là do sự đánh giá từ người chủ nữa, chứ không có những người chủ dễ thì các về 30 người theo hồ sơ nào được là họ bóc luôn 30 người đi, rất là dễ, ví dụ vậy. Còn những người nào họ chọn theo một cái khuôn khổ nào đó thì họ sẽ nhìn trên cái hồ sơ vậy thôi. Thì cái đó là mỗi suy nghĩ của một người chủ khác nhau, mình không có biết được. Thì video clip này là một cái video chia sẻ các bạn về vấn đề những cái kỹ năng, một trong cái 5 level kỹ năng. Đó là cái điều chính yếu nhất của cái video này mình chia sẻ các bạn ha. Ok, mình cũng xin kết thúc video clip ở đây. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp sau của mình nha. Xin thân ái và chào tạm biệt tất cả các bạn. Bye bye.